Có những món ăn khiến người ta phải tò mò, có những món ăn khiến người ta phải sợ hãi, nhưng cũng có những món ăn khiến cả thế giới phải tranh cãi suốt hàng chục năm trời vì quá kinh dị. Và chuột bao tử sống của Trung Quốc là một trong số đó. Hãy tưởng tượng như thế này, một con chuột non còn đỏ hỏn, chưa mở mắt, tim còn đập, cơ thể còn cử động, bị gắp bằng đôi đũa rồi đưa thẳng vào miệng. Chỉ riêng hình ảnh ấy thôi cũng đủ khiến rất nhiều người nổi da gà. Không phải ngẫu nhiên mà món ăn này nhiều năm liền xuất hiện trong danh sách những món ăn đáng sợ nhất trên thế giới. Trên Internet, hàng triệu người từng tranh cãi dữ dội về món Tam Chi Nhi, nghĩa là 3 tiếng thét. Cái tên ấy đã đủ lạnh gáy rồi, bởi theo truyền thuyết, tiếng thét đầu tiên là lúc chuột bị gắp lên, tiếng thứ hai là khi bị nhúng vào nước sốt và tiếng cuối cùng là khi nó bị nhai trong miệng thực khách. Nhưng điều đáng nói là vì sao một món ăn lại khiến cả thế giới lên án mạnh đến như vậy? Vì sao nhiều người xem đây là biểu tượng cho sự man rợ? Và liệu món này có thực sự phổ biến ở Trung Quốc như những lời đồn hay không? Nếu các bạn từng xem các bảng xếp hạng món ăn kinh dị nhất hành tinh, khả năng cao sẽ thấy tên món chuột bao tử xuất hiện đâu đó bên cạnh trứng vịt lộn, cá mập lên men hay là phô mai giòi. Nhưng khác với nhiều món kinh dị khác, chỉ đơn giản là nặng mùi hoặc hình thù khó ăn. Chuột bao tử khiến người ta sốc vì yếu tố ăn sống nguyên con, đặc biệt là con vật vẫn còn cử động. Trong tiếng Trung, món này được gọi là Tam Chi Nhi như đã nói. Theo nhiều giai thoại dân gian, món này từng xuất hiện trong các bữa yến tiệc từ thời của Từ Hy Thái Hậu. Người ta tin rằng chuột non được nuôi bằng các loại thuốc bổ như là nhân sâm, nhung hiêu, mật ong nên khi ăn sẽ giúp tráng dương bổ thận. Đây chính là tư duy cực kỳ phổ biến trong y học dân gian Trung Hoa cổ đại. Ăn thứ gì thì sẽ hấp thụ sinh lực của thứ đó. Và phải chăng con chuột nó ngoe nguẩy nên bổ cái kia. Ví dụ người xưa tin rằng ăn ốc sẽ bổ não, ăn chân gấu sẽ khỏe gân cốt, ăn hải mã sẽ tăng sinh lực đàn ông và chuột non, đặc biệt là chuột vừa sinh, bị gán cho hình ảnh sinh lực nguyên thủy mạnh nhất. Nghe rất phản khoa học phải không nào, nhưng ngày xưa người ta vẫn tin là như vậy. Điều khiến món chuột bao tử bị ghét hơn các món khác nằm ở yếu tố tâm lý. Con người hiện đại có một giới hạn cảm xúc rất rõ với động vật non. Não bộ chúng ta thường có xu hướng đồng cảm mạnh mẽ với những sinh vật bé nhỏ và chưa trưởng thành. Đó là lý do người ta dễ thương cảm với chó con, mèo con hay là em bé hơn động vật trưởng thành. Thành ra khi nhìn cảnh một con chuột còn đỏ hỏn bị chén sống, phản ứng tự nhiên của rất nhiều người sẽ là ghê sợ và phẫn nộ. Còn bạn có dám thử hay không? Giờ hãy nói về lịch sử của món này. Ngày xưa Trung Quốc có nền ẩm thực thuộc vào hàng đa dạng nhất thế giới. Chỉ riêng bộ sách nấu ăn cổ của Trung Quốc đã có hàng nghìn món. Trung Quốc trải dài từ vùng băng giá phía Bắc tới cận nhiệt đới ở phương Nam, từ sa mạc Tân Cương đến vùng biển Quảng Đông nên gần như con gì họ cũng từng thử ăn. Có một câu nói nổi tiếng mô tả như thế này: con gì có 4 chân mà không phải bàn ghế thì cũng có thể ăn được. Dĩ nhiên cách nói này hơi cường điệu, nhưng nó cho thấy sự nổi tiếng của văn hóa ăn uống cực kỳ đa dạng. Trong xã hội phong kiến thời xưa, ăn không chỉ để no bụng mà còn là biểu tượng của địa vị. Món càng hiếm, càng kỳ quái, càng công phu, càng khó kiếm thì càng thể hiện đẳng cấp. Giống như châu Âu thời Trung Cổ, giới quý tộc từng ăn thiên nga, chim công, lưỡi chim sơn ca hay gan ngỗng béo. Người Trung Hoa cũng có những món ăn được quý tộc hóa theo kiểu tương tự: tay gấu, tổ yến, vi cá mập, bào ngư, óc khỉ. Chuột bao tử nhiều khả năng xuất hiện trong bối cảnh này. Nó chắc chắn không phải là món ăn bình dân. Người dân nghèo thời xưa không ai rảnh mà nuôi chuột bằng nhân sâm để ăn cả. Đây là món ăn dùng để gây sốc, thể hiện độ chịu chơi và xa xỉ của giới quý tộc. Nhưng vấn đề là xã hội ngày nay đã thay đổi. Nếu thời phong kiến, việc ăn uống những đồ kỳ lạ như vậy được xem là sang trọng, thì thời hiện đại lại đặt rất nặng đạo đức động vật và vệ sinh y tế. Và đây là lúc món chuột bao tử trở thành kẻ phản diện toàn cầu. Có một lý do rất lớn khiến thế giới đặc biệt sợ các món ăn liên quan đến chuột. Đó là lịch sử nhân loại từng bị chuột ám ảnh suốt nhiều thế kỷ. Vào thế kỷ 14, đại dịch cái chết đen quét qua châu Âu đã giết khoảng 75 cho đến 200 triệu người. Có những thành phố mất hơn nửa dân số, người chết nhiều đến mức không kịp chôn. Và hình ảnh gắn liền với đại dịch ấy chính là chuột. Thực tế thủ phạm chính là vi khuẩn truyền qua bọ chét sống trên chuột đen. Và trong tâm trí nhân loại, chuột từ đó trở thành biểu tượng của dịch bệnh, bẩn thỉu và chết chóc. Không phải ngẫu nhiên mà ở rất nhiều ngôn ngữ, chuột cống là từ mang ý nghĩa xúc phạm. Cho đến tận bây giờ, chuột vẫn có thể mang hàng loạt mầm bệnh nguy hiểm. Tổ chức Y tế Thế giới từng cảnh báo động vật gặp nhấm là nguồn gây bệnh truyền nhiễm rất phổ biến. Vì vậy, việc ăn chuột sống khiến nhiều chuyên gia y tế xem như hành động cực kỳ nguy hiểm. Đặc biệt sau đại dịch Covid-19, thế giới trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết với chuyện ăn động vật hoang dã. Rất nhiều người bắt đầu nhìn những chợ bán động vật sống bằng ánh mắt đầy lo ngại. Và những món kiểu chuột bao tử lập tức bị đem ra chỉ trích dữ dội. Nói thật,
Nếu món này xuất hiện viral trên mạng xã hội vào thời điểm hậu Covid, khả năng cao phần bình luận sẽ nổ tung về tranh cãi. Người phương Đông của chúng ta nhìn đã thấy ghê rồi thì người phương Tây còn cảm thấy ghê hơn, bởi vì những quan niệm là hoàn toàn khác nhau. Trong nhiều xã hội hiện đại, đặc biệt ở phương Tây, quyền động vật đã phát triển thành một phong trào mới. Người ta phản đối nuôi gà công nghiệp chật chội, phản đối lấy lông thú, phản đối xiếc thú, thậm chí phản đối ăn thịt chó mèo. Có những nước cấm hoàn toàn cả món gan ngỗng béo vì cho rằng ép ngỗng ăn để lấy gan béo là tàn nhẫn. Trong bối cảnh ấy, chuyện ăn sống một con vật còn đang cử động gần như là không thể chấp nhận được trong mắt của người phương Tây. Nó tạo ra cảm giác rằng động vật đang bị biến thành công cụ giải trí. Đó mới là thứ khiến nhiều người nổi giận. Các bạn để ý sẽ thấy, nhiều món ăn gây tranh cãi trên thế giới thì đều liên quan đến việc đau đớn mà nhìn thấy được. Ví dụ, bạch tuộc sống ở Hàn Quốc, cá con giãy ở Nhật hay món óc khỉ từng bị đồn đại ở Trung Quốc đều gây sốc vì người ta xem cảm giác con vật đang chết trước mắt mình là không thể chấp nhận nổi. Con người hiện nay có xu hướng chấp nhận thịt đã qua che giấu, tức là một miếng steak ngoài nhà hàng nhìn không còn giống thịt bò bình thường nữa. Nhưng khi chứng kiến sự đau đớn của con vật, tâm lý sẽ khác hẳn. Chuột bao tử chính là một ví dụ kiểu như vậy. Nhưng liệu rằng đây chỉ là một món ăn huyền thoại, một món ăn truyền thuyết, chứ không phải là một món ăn có thật hay không? Liệu người Trung Quốc có thực sự ăn nhiều? Đây là điều cực kỳ quan trọng. Rất nhiều người nước ngoài có xu hướng nghĩ rằng người Trung Quốc ai cũng ăn món này, nhưng thực tế chắc chắn không phải là như vậy. Trung Quốc có hơn 1,4 tỷ dân, chỉ riêng sự đa dạng văn hóa vùng miền đã là khổng lồ. Người Bắc Kinh chắc chắn sẽ ăn khác người Tứ Xuyên, người Quảng Đông ăn khác người Tân Cương. Chuột bao tử thực chất là một món cực hiếm, thậm chí nhiều người Trung Quốc còn chưa nhìn thấy ngoài đời. Giống như ở Việt Nam, có vài món cực lạ ở địa phương, nhưng không phải ai cũng ăn hàng ngày. Vấn đề là Internet thì thích những cái thứ gây sốc. Một món ăn bình thường như là mì hay là cơm rang sẽ chẳng thể viral nổi. Nhưng một món ví dụ như là chuột sống thì đủ để hàng triệu lượt view xuất hiện. Thành ra nhiều người nước ngoài bắt đầu đồng nhất cả nền ẩm thực Trung Quốc với những món ăn kinh dị như vậy. Đây cũng là lý do người Trung Quốc đôi khi phản ứng rất mạnh khi bị gắn với những món ăn kinh dị. Họ cho rằng truyền thông quốc tế thường chỉ chăm khai thác mặt sốc nhất để câu view. Thực tế phần lớn người Trung Quốc hiện đại cũng thấy món này ghê như người nước ngoài mà thôi. Điều đáng chú ý chính là Trung Quốc hiện nay cũng đã thay đổi rất mạnh. Không chỉ là chuột sống đâu mà ăn những cái con vật khác cũng vậy. Sau Covid-19, nước này đã siết chặt quản lý động vật hoang dã hơn trước rất nhiều. Nhiều chợ buôn bán động vật bị kiểm tra nghiêm ngặt. Giới trẻ Trung Quốc hiện đại cũng quan tâm đến quyền động vật, giống như xu hướng ở Hàn Quốc, Nhật Bản hay ở phương Tây. Ở các thành phố lớn như Thượng Hải hay Bắc Kinh, lớp trẻ ngày càng ăn uống kiểu Tây phương hơn, chú ý sức khỏe và vệ sinh hơn. Nói cách khác, những món như chuột bao tử đang trở thành di sản gây tranh cãi và chỉ xuất hiện trong sách vở mà thôi. Nó giống như một bóng ma của thời phong kiến còn sót lại trong ký ức văn hóa. Chuột bao tử sống thật ra không chỉ là câu chuyện về một món ăn kỳ quái ở Trung Quốc, nó là tấm gương phản chiếu cả lịch sử, văn hóa, y học cổ truyền, tâm lý con người và sự thay đổi của thế giới. Ngày xưa món này có thể được xem là đặc sản quý tộc, là biểu tượng của sự xa xỉ và sinh lực. Nhưng trong xã hội ngày nay, nơi quyền động vật và vệ sinh y tế được đặt lên hàng đầu, nó lại trở thành biểu tượng của sự tàn nhẫn và nguy hiểm. Điều thú vị nhất là chính xã hội Trung Quốc hiện đại cũng đang dần quay lưng với những thứ như vậy. Cuối cùng, câu chuyện này cho thấy một điều rất rõ ràng, không phải mọi truyền thống đều có thể đi cùng thời đại mãi mãi. Có những thứ từng được xem là bình thường trong quá khứ, nhưng khi xã hội thay đổi, chúng sẽ bị đặt lại một câu hỏi. Và miếng 3 tiếng thét kia chính là một ví dụ lạnh gáy nhất cho điều này. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho câu chuyện. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh.